Mazume và Atlas cùng lũ trẻ đã nhìn thấy một dải cầu vồng hiếm gặp trên bầu trời. Khoảnh khắc ấy dường như là biểu tượng của niềm hy vọng le lói giữa những bộn bề. Ngay lúc này, Fariba cuối cùng cũng bùng nổ. Cô cảm thấy vô cùng nhục nhã vì cách đối xử của Hassan dành cho mình. Cô đã vì Hassan mà cãi nhau với người thân trong gia đình, vậy mà Hassan lại nhẫn tâm nói rằng anh ta không hề yêu cô. Cô tự nhủ mình nhất định phải trừng phạt Hassan và người đàn bà lớn tuổi kia. Cay nghiệt hơn, cuối cùng Hassan còn trơ trẽn tuyên bố rằng anh ta muốn kết hôn với Mazume. Điều này khiến Fariba quyết tâm phải ngăn cản bằng mọi giá. Trong mắt cô, Hassan chỉ là một kẻ không nhà cửa, cuộc sống khốn khó, suốt ngày chạy tới chạy lui giữa nhà Aslan và nhà bà lão, vậy mà lại quay ngược lại đổ lỗi cho cô. Hassan là một kẻ phản bội, anh ta đã tự đánh mất bản thân và thậm chí còn đuổi cô ra khỏi nhà. Giữa những mâu thuẫn đó, một dải cầu vồng tuyệt đẹp xuất hiện khiến bầu trời trở nên lộng lẫy vô cùng. Mazume liền chỉ lên trời cho bọn trẻ cùng xem. Vậy mà Hassan lại có thể thốt ra lời chia tay một cách dễ dàng đến thế. Cảnh sắc tươi đẹp này đối với nhiều người thực sự là một điều kỳ diệu. Ngay cả đứa trẻ nhỏ còn chưa thốt được thành lời hai chữ cầu vồng. Trong khi đó, Atlas đã nướng xong thịt cá, Mazume ân cần chia cho lũ trẻ ăn. Trong căn nhà nhỏ, có thể thấy rất nhiều nước mưa đang thấm từ bên ngoài vào trong, nhưng lũ trẻ vẫn được chăm sóc rất chu đáo. Mazume dùng bánh mì bọc lấy những miếng thịt cá đã lọc kỹ xương để đút cho bọn trẻ, đứa nào đứa nấy đều ăn đến mức bụng căng tròn. Phải nói rằng khi ở bên cạnh Atlas và Mazume, chúng thực sự rất vui vẻ, cảm giác chẳng khác nào khi có Sally ở bên. Ăn xong, lũ trẻ bắt đầu đùa nghịch náo nhiệt, đến khi chơi đã đời, Mazume mới bảo chúng đi ngủ một lát. Cô dịu dàng bảo rằng cô muốn kể cho các cháu nghe một câu chuyện để các cháu có thể ngủ ngon hơn. Thế rồi Mazume bắt đầu kể về chuyện con sói tha mất dê con và cách dê mẹ đã tìm mọi cách để cứu chúng như thế nào. Bọn trẻ nghe mà mê mẩn không rời tai. Có thể thấy Mazume rất có phương pháp dỗ dành trẻ nhỏ. Lúc này trời đã tối hẳn. Trong căn lều nhỏ chỉ trải vỏn vẹn một tấm thảm trên nền đất và không khí bắt đầu trở nên rất lạnh. Không biết bọn trẻ ở đây liệu có bị cảm lạnh hay không. Tuy vậy, chúng vẫn rất hạnh phúc. Mazume cũng vui lây khi thấy bọn trẻ ngoan ngoãn nằm túm tụm lại với nhau nghe kể chuyện. Khi một ngày mới bắt đầu, Aslan lại nảy sinh ý định mới. Ông ta nhất định phải đi tìm mẹ của Sally để bà ấy đưa các cháu nội đi. Có như vậy thì Atlas và Mazume mới chịu trở về nhà. Hiện tại, xe bồn chở nước đã cạn khô, nước máy cũng đã bị cắt. Khi Aslan đến nhà bà lão thì vừa vặn gặp bà ở đó. Kể từ khi Fariba rời đi, Hassan cũng hiếm khi về nhà. Aslan nói rằng giờ Sally đã vào tù, mà anh trai của hắn ta là Agali cũng chẳng hề có ý định sửa xe cho ông. Ông bảo rằng lũ trẻ hiện đang ở trong căn lều trên núi. Hai người hãy cùng đi, bà hãy đưa bọn trẻ về thì Mazume và Atlas mới chịu về nhà. Aslan cứ lặp đi lặp lại rằng Sally đang ngồi tù và chẳng ai thèm ngó ngàng đến việc sửa chiếc xe van cho mình. Thế là hai người họ cùng nhau lên đường tới căn lều trên núi, mỗi người đều mang trong mình những toan tính riêng. Aslan và bà lão vì động cơ cá nhân đã quyết định hành động. Họ lên kế hoạch tỉ mỉ rồi tiến về phía căn lều gỗ. Biến sự bình yên mong manh này thành khởi đầu cho một vòng xoáy xung đột mới. Trước đó, bà lão đã đến nhà Aslan để bàn bạc. Aslan nói với bà rằng bà nên đối xử tốt với Sally một chút. Nhưng bà lão vặn lại rằng ông tưởng gia đình bà trục lợi từ Sally sao, trong khi lũ trẻ đã ở chỗ bà cả tháng trời rồi. Suma cũng bảo Aslan rằng ông và bà lão hãy đi đón bọn trẻ về vì Mazume đang giận cô, đồng thời dặn bà lão cũng nên chăm sóc bọn trẻ cho tốt vì lần trước con trai của Sally đã bị thương ở tay. Aslan lại bênh bà lão và bảo Suma không nên trách móc, vì có lẽ vết thương của đứa trẻ là do chuyện khác. Bà lão khẳng định mình đã chăm sóc bọn trẻ suốt 2 năm qua, trong khi bà lại cho rằng nhà Aslan đã tiêu sạch tiền của Sally khiến anh ta thậm chí không nuôi nổi con mình. Suma bảo bà lão đừng nói nữa mà hãy mau chóng đưa bọn trẻ rời xa con gái và con trai cô. Bà lão ấm ức rằng bà đã vất vả làm việc suốt 2 năm để nuôi lớn bọn trẻ,
giờ thì Suma phải tự mình làm lấy thôi. Aslan thì khẳng định mình luôn tôn trọng Sally và chăm sóc lũ trẻ, nhưng vì Sally làm hỏng xe mà anh trai hắn lại chẳng thèm quan tâm. Bà lão đáp lại rằng Sally đang ở trong tù nhưng sẽ sớm ra ngoài và bồi thường thiệt hại thôi. Bà còn mắng Aslan rằng ông tiêu hết tiền của Sally, giờ thấy anh ta trắng tay lại muốn tống khứ bọn trẻ sang cho bà. Aslan phản pháo rằng ai cũng biết kể từ khi bà đuổi cha con Sally ra khỏi nhà thì chính ông là người chăm sóc họ, còn đám cháu nội của bà chẳng liên quan gì đến ông cả. Cứ thế, bà lão và Suma xảy ra tranh chấp gay gắt. Họ cho rằng anh trai Sally tốt nhất nên đưa bọn trẻ đi. Căn lều của Sally cũng đã chuẩn bị xong và mái nhà đã được làm cách nhiệt, Sally nên ở lại đó. Vừa nói, Aslan và bà lão vừa vội vã lên núi. Lúc này, Mazume và Atlas đang đưa lũ trẻ chơi đùa trên nền xi măng trước cửa. Bọn trẻ thi nhau ném đá xuống thung lũng, còn Mazume thì đang đun nước. Ánh nắng chiếu rọi lên người lũ trẻ, nhưng không hiểu sao mắt của một đứa trẻ lại bị thương. Lũ trẻ rất nghịch ngợm, chạy nhảy lung tung quanh đây thực sự rất nguy hiểm nên Atlas và Mazume phải trông chừng hết sức cẩn thận. Chẳng ngờ đúng lúc đó, Aslan và bà lão xuất hiện. Vừa tới nơi, Aslan đã nói ngay với Mazume rằng bà nội muốn đón các cháu về và cô cũng nên về nhà đi. Bà lão hỏi đứa trẻ rằng bố cháu đâu rồi, sao dưới mắt lại có vết thương thế này, rồi quay sang trách Mazume tại sao không chăm sóc tốt cho Sadik. Hóa ra là lũ trẻ cùng nhau đạp xe rồi bị ngã. Bà lão liền giễu cợt Mazume rằng bà biết cô chẳng thể chăm sóc nổi bọn trẻ và lẽ ra không nên đưa chúng đi. Bà còn nói Agali, anh trai Sally, 3 ngày trước đã đến và nhìn thấy tình cảnh của bọn trẻ. Và cũng nói rằng sẽ chi trả mọi chi phí bồi thường sửa chữa cho chiếc xe hỏng. Mazume kiên quyết đáp rằng họ không về nhà, cô cũng sẽ không giao bọn trẻ cho bà lão vì bà không chăm sóc nổi chúng. Bà lão lại mắng Mazume rằng cô chẳng hề quan tâm đến trẻ con mà trong đầu chỉ toàn nghĩ đến chuyện kết hôn. Aslan quay sang hỏi Atlas có đồng ý giao bọn trẻ cho bà lão không? Atlas dứt khoát trả lời là không. Aslan lại tiếp tục gây áp lực, nói rằng vì giờ Atlas không sống ở đây, Mazume thì muốn lấy chồng nên sẽ chẳng có ai chăm nom lũ trẻ cả. Bà lão bồi thêm một câu với Aslan rằng chính ông đã đồng ý cho Hassan cầu hôn Mazume đấy thôi. Aslan quát Mazume và Atlas rằng họ không gánh nổi trách nhiệm này nên tốt nhất là đưa bọn trẻ cho bà nội. Mazume uất ức nhắc lại chuyện Aslan và Suma từng buộc tội cô nói dối rồi đuổi cô ra khỏi nhà. Cô khẳng định bọn trẻ đã ở với mình 1 tuần và chỉ có một đứa trẻ bị ngã xe, còn tay của đứa bé kia thực chất là bị thương khi ở chỗ bà lão. Bà lão thanh minh rằng bà đã định đưa con trai và các cháu về nhiều lần nhưng Atlas và Suma đã lừa con trai bà. Cuối cùng, Mazume nói với bà lão rằng bà có thể đến thăm bọn trẻ mỗi ngày nhưng cô tuyệt đối không để bà đưa chúng đi. Aslan mất kiên nhẫn giục Mazume đứng dậy đi về. Ông ta cho rằng ngay từ đầu Sally đã sai vì không sống cùng mẹ mình. Ông còn đe dọa Atlas rằng nếu bây giờ cậu không đi theo ông thì ông sẽ không cho cậu về nhà nữa. Aslan lôi kéo Atlas và Mazume, ép họ rời đi vì căn lều đã bị thấm nước. Ông muốn họ về nhà mình còn bà lão thì đưa các cháu về nhà bà. Mazume thẳng thừng tuyên bố với cha rằng họ sẽ không về với ông, vì ông chỉ biết nghe lời Hassan. Cô cũng bảo bà lão đừng có xía vào chuyện này nữa. Cuộc tranh cãi trở nên cực kỳ kịch liệt, nhưng Mazume và Atlas nhất quyết không để họ mang bọn trẻ đi và cũng không chịu về nhà, ngay cả lũ trẻ cũng không muốn theo họ. Ở một diễn biến khác, ông Ali khuyên Fariba đừng yêu Hassan nữa. Còn Aslan thì vẫn tiếp tục đòi Sally bồi thường. Gia đình Aslan cuối cùng sẽ khiến Sally phải chịu nhiều đau khổ. Sally vốn định chia rẽ Mazume và Isaac, kết quả là chính mình lại phải vào tù. Sidika yêu cầu Ali giúp đỡ Sally, nhưng Ali cảm thấy chính Sally đã khiến mình phá sản nên đã xua đuổi Sidika đi. Lúc này, Mazume đã không còn là Mazume của ngày xưa nữa, cô đã trở nên mạnh mẽ hơn, tỉnh táo hơn và kiên định hơn để bảo vệ lập trường của mình, tuyệt đối không chịu khuất phục trước bất kỳ ai.